Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Cắt May Mẹ Sóc. Video này mẹ Sóc sẽ chia sẻ với các bạn công thức cắt may cái đầm xòe như thế này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và đừng quên bấm đăng ký kênh và biểu tượng chuông để nhận được thông báo mỗi khi có video mới. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Mình sẽ lấy cái số đo này để ví dụ cho các bạn dễ hiểu nhé. Dài váy là 120, rộng vai là 37, vòng cổ 37, vòng ngực 90, vòng eo 76, vòng mông 92. Và với cái số đo này thì cái size này sẽ gọi là size M cộng. Có thể áp dụng cho các bạn là từ 52 đến 54 kg. Và trước khi vẽ cái váy này thì các bạn hãy xác định cho mình cái đường hạ eo nhé. Hạ eo thì mình sẽ hạ là 37 cm là eo trên. Sau đó mình hạ xuống cái eo dưới là 40 cm. Như vậy là mình lấy cái chiều dài của váy này trừ đi 40 thì sẽ còn là 80 cm. Thì lúc nữa là mình sẽ vẽ cái tùng váy là dài 80 cm. Còn từ cái phía trên cái đường eo dưới trở lên sẽ là 40 cm. Tại sao mà lại hạ cái đường eo dưới này xuống sâu như vậy? Là bởi vì mình hạ cái eo trên là 37 nhưng hạ cái eo dưới là 40. Nếu như mà bắt đầu nối cái tùng váy này từ cái đường hạ eo 37 này thì khi mặc lên mình sẽ giống người có bầu, nên mình sẽ hạ thêm 3 cm này nữa. Tiếp theo đấy là cái phần váy này thì các bạn sẽ vẽ cho mình ở trên dập này là chữ A, nên không cần phải cộng cái vòng mông này đâu. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu vẽ và các bạn sẽ ôn lại cho mình luôn cái công thức cơ bản. Vì cái phần này là váy thực hành nên là mình sẽ cắt trên dập, sau đó là cắt trên vải rồi sẽ may trực tiếp luôn. Và cái bài này thì mẹ Sóc sẽ chia ra làm nhiều bài nhé, để cho các bạn dễ thực hiện. Mình sẽ trừ đi cái phần này của độ là 3 cm để lúc nữa mình dâng cái thân sau. Bây giờ thì các bạn sẽ vẽ cái chiều dài váy cho mình. Dài váy sẽ là 120. Cái số đo của dài váy này có thể là nó sẽ không hết được so với gam mà mình để, nên các bạn sẽ lưu ý cho mình một chút. Vì phần dưới này nó chỉ là chữ A, không quan trọng bằng cái phần trên, nên mình sẽ để cái phần trên này đúng vào cái tầm nhìn của các bạn. Tiếp theo đấy, đây sẽ là được đường vải gấp đôi nhé. Từ cái đường vải gấp đôi này các bạn đo lại đây cho mình để xác định được cái đường ngang vai. Ngang vai công thức là sẽ bằng rộng vai chia 2. Rộng vai chia 2 37 thì chia 2 sẽ được 18,5 cm. Vào cổ thì sẽ bằng vòng cổ chia 5. Vòng cổ 37 mình chia cho 5 thì sẽ được bao nhiêu? Được 7,5 cm. Sâu cổ các bạn cũng sẽ lấy bằng vòng cổ chia 5 cho mình. Và cái này thì mình sẽ để đây, bởi lúc nữa cái cổ này thì mình sẽ không dùng mà mình sẽ phát triển ra để cho nó rộng hơn một chút. Tiếp theo đấy là từ cái đường ngang vai này các bạn đo xuống đây để xác định được cái đường hạ ngực. Hạ ngực thì các bạn sẽ hạ ở cái váy này cho mình là 25 cm. Từ cái đường ngang vai này các bạn cũng sẽ đo xuống dưới này cho mình để xác định được cái đường hạ eo. Và mình sẽ hạ eo trên là 37 cm, hạ eo dưới là 40. Với cái váy này là váy chữ A nên mình không cần phải xác định cái đường hạ mông nữa. Tiếp theo đấy là từ cái đường ngang vai này các bạn cũng sẽ đo xuống dưới này cho mình để xác định được cái đường hạ nách. Hạ nách công thức là sẽ bằng vòng ngực chia 4. Và cái áo này là áo sát nách nhá, nên các bạn sẽ trừ đi cho mình. Vòng ngực là 90, mình chia 4 được 22,5. Mình sẽ trừ đi là 2,5 cm thì sẽ còn hạ là 20 cm. Từ cái đường ngang vai này các bạn sẽ vẽ thẳng xuống cho mình đến cái đường ngang nách. Xuôi vai công thức là sẽ bằng rộng vai chia 10 và các bạn sẽ cộng cho mình. Cái này thì mình sẽ cộng là 8 mm. Rộng vai là 37, mình cộng 8 mm thì sẽ là 4,5.
37 chia cho 10 thì được 3,7, mình cộng 8 nữa là 4,5. Sau đó mình sẽ vẽ vào cái đường vào cổ của cái thân trước như thế này. Từ cái đường này các bạn vào 2,5 cm. Bởi vì đây là cái phần áo sát nách, nếu mà vào sâu quá nó sẽ bị hở. Tiếp theo đấy là từ cái đường vải gấp đôi này các bạn đo ra đây để xác định được cái đường ngang ngực. Ngang ngực công thức là sẽ bằng vòng ngực chia 4. Và cái này thì cũng tùy vào cái chất liệu vải để các bạn có thể sử dụng cộng 1 đến cộng 3 nhé. Với cái chất liệu vải của mình là vải không có giãn nên là mình sẽ lấy vòng ngực chia 4 rồi mình cộng 2. Vòng cực là 90, mình chia 4 được 22,5, mình cộng 2 sẽ là 24,5 cm. 24,5 cm này. Từ cái đường này các bạn vào đây cho mình là 0,5 cm nhé. Bởi vì nó là cái phần sắc nách nên mình sẽ đánh cong vào đây một chút để cho kín cái nách. Tiếp theo là đến cái đường ngang eo. Thì ngang eo này các bạn sẽ lấy cái công thức là bằng vòng eo chia 4 rồi cộng cử động rồi cộng phần ly cho mình. Vòng eo là 76, mình chia cho 4 sẽ được 19. 19 mình cộng 2 là 21. Và mình cộng thêm 2 cm cái phần ly nhá. 2 thế là 23. Và tại sao mình lại hạ 37 xong rồi lại hạ 40? Là vì cái khoảng này các bạn sẽ vẽ thẳng cho mình. Kể cả đến lúc mà mình may cái ly này thì cái khoảng này các bạn cũng sẽ may thẳng, sau đó mới may cái ly vút lên. Các bạn có tưởng tượng là như thế thì cái phần eo này của mình ý, nó không bị phồng ra. Còn nếu như các bạn lấy ở phía trên này thì bắt đầu nối từ cái đường ngang eo là 37 này. Ở phía dưới cái tùng váy thì nó sẽ giống cái váy bầu, nên là mình sẽ hạ sâu hơn. Sau đó các bạn sẽ nối vào cái đường này cho mình. Và dùng nhá, các bạn mình có cái thước này mình dùng như thế này thì vẽ nó sẽ đẹp hơn. Các bạn không có thì có thể mua, hoặc là nếu như mà chưa có thì hãy vẽ nối như thế này, sau đó dùng thước để đánh lại. Đây. Bây giờ thì các bạn vẽ cái tùng váy phía dưới. Bây giờ mình sẽ kéo lên một chút để cho các bạn nhìn rõ này. Mình sẽ lấy cái công thức này để cho các bạn dễ hiểu. Các bạn sẽ lấy cái đường ngang ngực này là 24,5 cm. Sau đó là lấy cái đường ngang gấu. Ngang gấu này công thức là sẽ bằng ngang ngực ý. Rồi các bạn cộng cho mình từ 5 đến 10 cm. Và cái này thì mình sẽ lấy 24,5 này. Mình sẽ cộng 8 cm. Sau đó các bạn sẽ nối vào cái đường ngang eo này cho mình. Lúc nãy mình đo 120 là nó đến chỗ này. Các bạn sẽ vẽ cho mình một cái đường ngang vuông góc với cái đường vải gấp đôi này. Sau đó từ cái đường này các bạn sẽ xa lên cho mình là 3 cm. Đây là cái tùng váy phía dưới, từ đây xuống này. Tiếp theo đấy, cái tùng này thì các bạn có thể sử dụng cho cả thân trước và thân sau. Mình chỉ dùng một cái tùng này để mình giãn dập thôi nhé. Tiếp theo đấy là mẹ sóc vẽ tiếp cái phần thân trên. Mình sẽ để cho nó thoải mái như thế này cho các bạn dễ nhìn này. Bây giờ thì các bạn sẽ chia ly cho mẹ sóc. Mẹ sóc sẽ chia ly theo cái cách là các bạn chia đôi cái đường ngang eo này ra này. Ví dụ đây 23 cm, các bạn sẽ chia đôi ra. Mình lấy cái điểm ly ở giữa cho nó cân đối. Tiếp theo đấy, từ cái đường ngang ngực này các bạn sẽ hạ xuống cho mình 2 cm. Bây giờ thì chia ly, lúc nãy mình cộng 2 cm ly thì mình chia ra mỗi bên một nửa là 1 cm, mình vẽ thẳng như thế này. Khi may các bạn cũng sẽ may thẳng cái đường ly này cho mình nhé. Sau đó mình vẽ lên cái đường đỉnh ly.
theo đấy là các bạn cũng chia đôi cái đường chéo nách này ra để mình vẽ cái vòng nách. Rồi mình lại chia đôi cái đường này ra, vẽ vào đây, rồi lại chia đôi cái đường này ra, rồi mình vẽ cái vòng nách. Các bạn sẽ sử dụng cái thước này nếu như mà các bạn có này, đây này, các bạn thể đặt vào thì cũng như mẹ Sóc đã vẽ trước này, đấy, thấy không? Nên là mình sẽ sử dụng như thế nào đấy thì nó vẫn là cân đối. Ở cái phần trên này mình sẽ đánh vào một chút, ở cái đoạn cong này thôi, giữ nguyên cái phần trên này nhá. Như vậy là xong cái thân trước rồi này. Riêng với cái váy này mẹ Sóc sẽ may theo cái cách này đơn giản nhất để cho các bạn đỡ bị rắc rối này. Không có một cái ben ở ngực, cũng không có ben ở nách, mà chỉ có cái ben. Sau khi đã vẽ xong cái thân trước này, các bạn sẽ sang vẽ cái thân sau cho mình. Vẽ từ cái đường ngang eo này lên thôi. Từ cái đường eo dưới này các bạn sẽ vào đây cho mẹ Sóc là 1 đến 1,5 cm. Và mẹ Sóc sẽ vào là 1 cm, bởi vì eo mẹ Sóc không được chuẩn. Tiếp theo đấy các bạn sẽ nối lên trên cái đầu này cho mẹ Sóc này. Nối cách từ cái đường ngang vai của thân trước ấy xuống khoảng độ 5-6 phân như thế này. Bây giờ thì mình sẽ vẽ cái đường ngang vai cũng bằng thân trước nhá. Ngang vai cũng sẽ bằng rộng vai chia 2. Vào cổ cũng bằng 1/5 vòng cổ là 7,5, giống với cái thân trước này. Sau đó các bạn sẽ vẽ cái đường này cho mẹ Sóc. Xuôi vai sẽ bằng xuôi vai của thân trước, trừ đi cho mình là cái khoảng mà lúc nãy mình cộng ấy. Lúc nãy mình cộng là 0,8 thì bây giờ mình trừ đi hẳn 0,8 đấy, thì sẽ còn là bao nhiêu? 3,7 cm. Chéo nách các bạn vào cho mẹ Sóc là 2 cm. Các bạn cũng chia đôi cái đường này ra và lấy cái đường ngang ngực đã nhé. Ngang ngực thì mẹ Sóc sẽ lấy nhỏ hơn ngang ngực thân trước 2 cm, thân trước 24,5, mình sẽ lấy 22,5. Lấy từ cái đường này nhá. Ngang eo này mẹ Sóc cũng lấy nhỏ hơn thân trước 2 cm. Thân trước là cộng cả ly vào là bao nhiêu đây? Cộng cả ly vào là 23. Bây giờ mẹ Sóc sẽ lấy 21. Như thế này là các bạn sẽ tính xem nhá. Cái thân trước ngang ngực là mình cộng 2, cộng 2 mà nhân lên 2 thì nó sẽ là 4 cm rồi. Nên thân sau mình sẽ không cộng nữa, là mình chỉ lấy vòng ngực chia 4 thôi, bởi vì thân trước mình cộng 2 rồi mình nhân lên 2 nó là 4 cm. Nếu như mà thân sau này mình cộng nữa thì có thể cái váy nó sẽ bị rộng. Kể cả cái đường ngang eo này cũng vậy nhá. Thân trước mẹ Sóc cũng cộng là 2 cm rồi, thì bây giờ thân sau mẹ Sóc sẽ không cộng nữa. Không cộng nữa thì sẽ bằng cái vòng eo chia 4 thôi. Có nghĩa là mình đã cộng cái cử động này là 4 cm rồi, là khá nhiều. Bây giờ thì các bạn cũng sẽ chia cái đường này ra. Và cái đường này ở sau thì các bạn cũng sẽ vào cho mẹ Sóc 0,5 cm nhé. Bởi vì mẹ Sóc đã lại lần nữa là cái váy này là váy săn nách, nên mình sẽ vào như vậy để cho không bị thừa cái vòng nách, nó sẽ ôm cái vòng nách hơn. Rồi mình lại chia đôi ra như thế này. Đấy, vẽ cái vòng nách. Đấy, các bạn thấy là nếu mà dùng cái thước này thì nó cũng vẫn y nguyên như vậy. Vòng nách thân trước sẽ sâu hơn và vòng nách thân sau này sẽ nông hơn này. Tiếp theo đấy là các bạn sẽ chia cái đường ly này ra. Và với cái thân sau này các bạn cũng sẽ chia đôi cái đường ngang eo này ra cho mẹ Sóc này. Công thức cơ bản là các bạn sẽ lấy cái vòng ngực này chia cho 10. Nhưng mà nhiều cái váy như thế nó sẽ không cân đối, bởi vì sao?
cái đường ngang này nó quá to, các bạn sẽ hiểu không? Cái phần eo này này nó to và phần ngực này có thể là có bạn nó nhỏ. Đấy. Nên khi mà mình lấy vòng ngực thì tự nhiên cái đường này nó sẽ không cân. Một bên thì các bạn có thể lấy 9 cm thì bên này lại là 12 thì nó sẽ không cân đối nhá. 21 mình sẽ chia ra mỗi bên sẽ là 10,5 cm như thế này. Sau đó mình vẽ vuông góc lên. Nghĩa là các bạn có thể căn vào cái đường mà vẽ đầu tiên này này, nó là cái đường thẳng. Thì mình sẽ căn như thế này thì nó sẽ là cái ly thẳng này, 11,5 cm. Trên này mình cũng lấy 11,5 cm từ cái đường ngoài. Thì lập tức là sẽ là được cái mối đường thẳng. Và với cái thân sau này thì thân trước mình cộng 2, thân sau mình lấy nhỏ hơn, có nghĩa là mình cũng cộng 2 cm ly thì mình cũng lấy 2 cm ly. Mỗi bên là 1. Sau đó mình nối ly nhá. Đối với cái ly này thì lúc nữa mẹ Sóc vẽ xong mẹ Sóc sẽ thấy nói cho các bạn cái thực tế để mình vẽ đẹp này. Cái ly của thân sau này thứ nhất là nó sẽ cao hơn, là nó lên cái đường ngang ngực. Còn cái ly của cái thân trước này thì nó hạ thấp xuống cái đường ngang ngực là 2 hoặc là 3 cm đấy. Nên là cái ly của cái thân sau này nó sẽ thanh và mảnh hơn. Còn cái ly của thân trước này nó sẽ ngắn nên nó có vẻ tròn và bầu hơn. Và muốn cái phần này bầu đẹp thì mình sẽ vẽ theo cái bầu của mẹ Sóc này này. Thì các bạn tưởng tượng khi may vào đến đúng cái đường này thì bắt đầu là thắt cái chân ngực. Sau đến đây sẽ nhỏ dần thì nó sẽ, cái phần ngực của mình là nó sẽ cao lên như thế này đúng không? Đấy. Nên khi mình may bắt đầu nhá, cái đoạn eo này mình kéo dài ra là để tôn được cái vòng eo này. Thứ hai, khi may lên bắt đầu bầu lên đây nhỏ dần. Đến đây thì bắt đầu là cái phần ngực của mình đoạn này sẽ là to nhất và nó sẽ phồng lên. Như thế này là nó sẽ tôn được cái ngực. Tiếp theo nhá là các bạn sẽ phát triển từ cái cổ này ra. Cái cổ như thế này mà theo cái công thức cơ bản ý, thì mình chỉ dùng vào cái trường hợp là cổ Đức, cổ Tàu. Còn nếu như mà cái cổ tròn này như thế này là nó rất là khít vào cái chân cổ quá thì mặc của nó cũng rất là khó chịu. Cái Sóc sẽ lấy là 11 cm. Mình nó ra tận đây này. Cái Sóc lấy nhỏ hơn một chút đi, lấy 10 đi. Làm cho nó kín cái cổ một chút này. Và sâu cái này thì mẹ Sóc có thể lấy 10 là tròn. Còn các bạn lấy sâu hơn là 12 cũng được. Mình sẽ lấy thành cổ tròn. Và nó giống với cái hình mẫu ấy, nó sẽ khít ôm lấy cái cổ. Sau đó mình sẽ vẽ như thế này. Và bắt đầu cắt nhá. Cắt là mình bắt đầu cắt từ cái đường hạ này chứ không được vẽ lại. Lưu ý một cái điều nữa là như thế này, nếu như mà các bạn vẽ vào cổ như thế này là vào cổ không đúng theo cái vòng cổ chia 5 thì bắt đầu từ cái đường này mà mình nối như thế này ấy, cái phần xuôi vai nó rất là trúc. Nó trúc như thế này thì đến khi mà mình mặc lên nó sẽ bị thừa cái điểm này. Đấy, thừa cái khoảng này. Nên mình sẽ cắt bắt đầu từ đây. Bây giờ thì các bạn có thể vẽ cái vòng của cái cổ này. Chia đôi cái đường này ra. Với cổ tròn thì mình sẽ làm cách này. Vẽ cho nó tròn. Bây giờ mẹ Sóc dùng cái thước này vẽ lại cho nó tròn đẹp hơn. Thật ra là nó cũng không xê dịch là mấy. Tiếp theo đấy với cái thân sau thì khi mà mình đã vẽ cái cổ của thân trước như thế này rồi thì bây giờ các bạn dùng cách này này. Cái đường vai con này, 8 cm. Bây giờ mình cũng sẽ lấy từ cái điểm này vào đây 8 cm thì mình sẽ vẽ được cái cổ của cái thân sau. Mình đo lại xem là vào là mấy cm. Cái này mẹ Sóc lại vẽ ra ngoài 11 cm mất rồi. Mình sẽ lấy 10 cm thôi nhá. Mẹ Sóc xin lỗi, vẽ vào cái đường trong cơ. Đường này. Bây giờ mình đo lại cái đường này này, 9 cm. Các bạn thấy không? Đến khi đo lại cái này là mẹ Sóc thấy là mình đã làm sai ở cái chỗ nào ngay. 9 đây. Thì mình đo lại cái đường vào cổ của thân sau này sẽ là 10 cm thôi. Nó vào đến cái đoạn này cơ. Xem nào.
gần 9,5, 9,3. Mình đo lại cái đường này, đúng là 9,3. Và sâu cổ này thì các bạn có thể lấy tùy ý nhé. Có thể lấy sâu từ 4 đến 6 cm. Mình sẽ lấy sâu là 4 cm. Và cái đoạn này mình có thể lấy xuống thêm 0,3 nữa thì cái cổ nó sẽ tròn hơn nhé. Ví dụ đây này, 4 là đến đây, mình sẽ 0,3 hoặc là 0,5 xuống thì cái cổ nó sẽ tròn hơn, đẹp hơn. Tiếp theo đấy là các bạn sẽ vẽ cong cho mẹ sóc vào đây là 0,5 cm để cho nó ôm cái cổ của cái thân sau nhé. Vẽ như thế này này. Và bắt đầu từ cái đường ngang của cái thân trước và thân sau này các bạn sẽ lấy lên cho mẹ sóc là 2 cm. Đây cũng 2 cm. Sau đó là mình sẽ vẽ cái đường này. Bên này mình cũng vẽ như vậy. Mẹ sóc sẽ cắt cái thân này ra nhá, để mình xử lý cái phần vùng váy phía dưới. Cắt theo cái đường dưới này. Thứ nhất, lúc nãy là mình chưa chia ly đúng không? Mình sẽ chia cái ly này ra. Cái ly lúc nãy là mẹ sóc chia ở cái phần này là được 11,5 cm. Bây giờ mình sẽ chia cái ly này ra. Cái ly này thì mình không sử dụng đâu, nhưng mà mình sẽ đóng cái ben ly này lại. Và lúc nãy mẹ sóc cộng là 1 cm mỗi bên. Bây giờ mình sẽ vẽ mỗi bên là 1 cm. Có thể kéo dài xuống cũng không sao, bởi cái ly này mình không sử dụng nhé. Mình sẽ cắt luôn theo cái đường cong này. Sẽ lấy băng dính, mình dính vào thì nó sẽ là đủ cho 1/4 vòng bụng, vòng eo ấy. Cái này thì nó không cố định là các bạn phải chia bao nhiêu cm. Và mình sẽ lấy mỗi khoản là 5 cm đi. Sau đó vẽ thẳng luôn lên này. Đến đây các bạn không cắt đứt nhé.
Đây là một miếng giấy khác này, các bạn sẽ đặt như thế này, và đây là nhớ cái góc này, các bạn đặt vào cái góc. Mẹ Sóc hướng dẫn các bạn cắt nhanh ý, nó khác, còn cái bài giã dập này nó khác. Cái bài cắt nhanh là mẹ Sóc nói rõ ràng là nó hạn chế về cái chiều dài, còn cắt giã dập này thì các bạn có thể cắt thoải mái cái chiều dài mà mình mong muốn. Đây là cái khổ vải, còn đây là cái biên vải, cái đường vải gấp đôi này vào cái biên vải này. Và cái đường bên sườn này các bạn để thẳng vào cái khổ vải như thế này, thì cái tùng váy này của các bạn sẽ là 360 độ. Tiếp theo đấy, nếu như các bạn muốn 270 độ thì các bạn sẽ rút bớt lại, sẽ bằng 2/3 của cái tùng này, nghĩa là 2/3 của cái tùng 360. Rút bớt lại như thế này nó ra là 270. Và các bạn muốn là nó càng nhỏ thì nó sẽ là 180 chẳng hạn. Đây là do ý muốn của mỗi người nhá. Và bây giờ mẹ Sóc sẽ lấy cái tùng này là 270 thôi nhá. Mình sẽ dán cái đường này vào cho nó cố định này. Sóc để đến cái đoạn cuối này và đo thử, đo cái đường cong của phía dưới này này. Cái độ xòe này tùy các bạn mong muốn nhé. Đây sẽ là được 270 độ. Các bạn có thể dán vào cho nó khỏi bị chạy này. Và có thể dán hết những cái này vào cho nó khỏi chạy. Dán hết vào đây nhá. Mẹ Sóc không dán là mẹ Sóc vẽ luôn, vì nó mất nhiều thời gian quá. Các bạn chỉ cần nối những cái khoảng này. Và vẽ theo cái đường này như vậy thôi. Như thế này là các bạn vẽ này. Cái thứ nhất, cái mảnh này, đường này sẽ là vải gấp đôi, mình sẽ dùng cho thân trước. Còn cũng với cái mảnh này, đường này sẽ là đường cắt thì sẽ dùng cho thân sau. Và nhớ đánh dấu bên này là đường sườn này. Và bên này sẽ là một cái là vải gấp đôi, một cái là mình sẽ đánh dấu là may khóa. Tiếp theo đấy là ở trên cạp này thì các bạn cũng sẽ vẽ lại cái đường này. Bây giờ các bạn cũng có thể đo lại cái vòng này xem nó đủ là 1/4 cái vòng eo, và để lúc nữa mình ghép lên cái váy ở phía thân trên không nhá. Như vậy là đủ. Bây giờ mình bóc ra. Đây là sẽ được. Cái này các bạn sử dụng luôn nhé, cho cả thân trước thân sau này. Thân trước vải gấp đôi, thân sau sẽ cắt rời ra, đánh dấu bên này đường sườn, bên này may khóa.
vậy là mình đã hướng dẫn xong cho các bạn cách các bạn may cắt cái phần này trên dập rồi. Bây giờ mình sẽ sang giấu vải.